Sở Sở trước giờ cứ đoán chắc Bộ Kinh Vân còn sống ở chốn nhân gian, bây giờ không ngờ lại là sự thật. Nếu cô ấy mà biết Bộ Kinh Vân đã vì một cô gái khác mà chết thì nhất định sẽ rất đau lòng, nhưng giờ đây chỉ có Sở Sở mới giúp được Bộ Kinh Vân muốn sống. Có điều ta có nên nói với Sở Sở không đây? Kiếm Thần chính là người đã vô tình chứng kiến cảnh Bộ Kinh Vân xuất hiện trở lại ở lăng mộ. Trước tình cảnh chéo ngoe tiến thoái lưỡng nan này, anh ta lúc này trong lòng rối bời với những suy nghĩ giằng xé. Mẹ ơi, chúng ta sao cứ lâu lâu lại phải tới quét dọn hậu lăng, hoàng hậu bên trong là ai vậy kìa? Vân Nhi, người trong hậu lăng không phải là hoàng hậu mà là vong thế cố nhân của mẹ. Vị cố nhân này của mẹ hơn 10 năm trước đã bị mất tích, vong thê của người ấy nằm lạnh dưới mộ phần này cho nên chúng ta mới thường tới lui quét dọn. Sở Sở cô ấy lúc nào cũng nhớ nhung tới Bộ Kinh Vân, nếu mình không nói với cô ấy thì sau này làm sao đối diện với cô ấy đây chứ? À, cha đã về rồi, muội đã thu xếp xong rồi, chúng ta có thể khởi hành được ngay. Vân Nhi, con hãy đi mua một ít bánh nướng để dành ăn trên đường đi nhé. Kiếm Thần kiếm cớ để Vân Nhi đi khỏi, nhưng hành động này khiến Sở Sở biết có chuyện gì đó đã xảy ra. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Kiếm Thần, huynh từng đã hứa sẽ không giấu giếm muội chuyện gì, giờ huynh hãy cứ nói ra đi. Sở Sở, hôm nay ta đã gặp một người mà muội rất muốn gặp, đó là Bộ Kinh Vân. Câu nói này của Kiếm Thần làm Sở Sở vô cùng sửng sốt. Là Vân đại ca ư? Huynh ấy vẫn chưa chết, tốt quá, huynh ấy hiện ở đâu? Hậu lăng. Thông tin đã có, Sở Sở vội vã tung vó đi ngay, nhưng được 3 bước thì bỗng cô ta dừng lại thẫn thờ. Tại sao muội lại không đi nữa? Muội sợ ta buồn à? Thật ra chỉ cần được muội nghĩ tới là ta đã rất là vui rồi. Nghe những lời này của Kiếm Thần, Sở Sở vẻ mặt đang vui mừng bỗng trở nên đầy cảm thán. Bấy nhiêu năm nay chúng ta tuy là phu thê nhưng hữu danh vô thực, ta từ lâu đã gạt bỏ hết những hy vọng rồi, ta chỉ muốn bù đắp những lỗi lầm năm xưa. Kiếm Thần, muội xin lỗi huynh. Người phải nói lời xin lỗi là ta, được muội tha thứ là ta đã mãn nguyện lắm rồi, hãy mau đi tìm Bộ Kinh Vân đi, đừng chần chừ gì nữa. Kiếm Thần thật sự không còn hy vọng. Sở Sở đoái hoài ư? Chưa hẳn, nếu không khi thấy Bộ Kinh Vân muốn tìm cái chết anh ta đã không cảm thấy yên tâm như vậy. Nhưng sau khi suy xét, để tránh không nỡ nhìn thấy Sở Sở đau khổ vì thương nhớ Bộ Kinh Vân thì anh ta đã quyết định nói ra những lời này. Quay lại lăng mộ nơi Bộ Kinh Vân lúc này đang tâm giao với người bạn mới. Dù bị dị vật khóa lại nhưng với nội lực quán tuyệt như anh ta há lại để một thứ đồ chơi khóa được mình sao? Chỉ với một cái bóp mạnh ám khí mà lão nhân quăng ra đã bị anh ta hủy ngay, mảnh vỡ bắn ra làm lão nhân hốt hoảng thoái lui. Hắn ta lợi hại thật, chỉ mới phát kình mà đã làm chấn vỡ được lục đạo tòa của ta. Lục đạo tòa đã đúc không được kiên cố hay công lực của y cao thâm vậy cả. Được, đã vậy thì để ta thử ngươi tiếp xem sao. Lão nhân nghĩ rồi liền bấm một cái nút nhỏ trên tay ghế, hàng loạt sợi cáp như xúc tu bạch tuộc liền được khởi động thỏ ra. Hắn để có được thân thủ bất phàm như vậy ắt hẳn từng trải qua không ít khổ luyện, vậy mà lại tới đây tìm cái chết đúng là thật quá ngu xuẩn. Trong lúc lão nhân chửi Bộ Kinh Vân thì những dị thiết mà ông ta bắn ra giã cuộn thành những quả cầu sắt phóng tới tấn công anh ta. Không cần ông phải lo chuyện bao đồng, tay đang bận bế Tử Ngưng nên Bộ Kinh Vân liền dùng chân đá văng quả cầu đi. Thân thủ của ngươi kể ra cũng khá đấy, nhưng ám khí của lão phu chế ra nào có đơn giản như ngươi nghĩ đâu. Dứt lời thì quả cầu tới sau đã đánh văng quả cầu vừa bị đá ra này, sau khi hai quả cầu va chạm thì chúng lại đổi hướng tiếp tục văng về phía Bộ Kinh Vân. Trong lúc vang loạn thì một quả cầu sắt đã bay về phía quan tài đá có chứa di thể của Khổng Tử. Một cú va chạm mạnh khiến quan tài đá không thể chịu nổi đã vỡ tan thành trăm mảnh để lộ di hài bên trong. Bộ Kinh Vân thấy thế thì giật mình kinh hãi. Cỗ quan tài đá này từng hao tổn không ít tâm tư của lão phu, người nữ này nằm ké trong đó bấy nhiêu năm qua cũng đủ rồi. Nhìn thấy Khổng Tử chết đã bao năm mà nay vẫn không được yên khiến Bộ Kinh Vân cảm thấy có lỗi vô cùng. Lại là ta đã làm liên lụy đến muội, ngươi làm trở ngại việc thanh tu của lão phu nên bị như vậy là đáng lắm. Nghe lão nhân nói vậy Bộ Kinh Vân mặt mày bặm trợn quay lại lườm lão ta. Tức á, ngươi tức rồi sao nào? Được, vậy để ta đầy thêm dầu vào lửa cho ấm nhé. Người phụ nữ của ngươi đang bế trên tay xem ra bị trọng thương mà oằng, ngươi võ công cao như vậy tại sao không đi mà báo thù lại tới đây tỉ tê hủy mị. Ngưng, Tơn, đừng trả thù cho muội. Lão nhân này nói cũng có lý nhưng Bộ Kinh Vân lúc này bị trói buộc bởi lời hứa trước lúc lâm chung của Tử Ngưng nên đã không làm vậy. Xem ra kẻ thù của ngươi nhất định vô cùng lợi hại nên ngươi sợ hắn chăng? Có thù không trả mà lại trốn chui trốn nhủi ở đây chờ chết, thật đúng là hành vi của kẻ nhược phu. Câu nói này đã đánh trúng vào nỗi đau trong sâu thẳm đáy lòng của Bộ Kinh Vân khiến anh ta phải nổi lên lửa nộ, hai hàm răng anh ta cắn chặt phát ra tiếng kêu ken két. Nhiều lời, cút đi cho ta. Bực bội vì bị lão già lạ mặt quậy phá lại còn nói nhiều, Bộ Kinh Vân liền chụp lấy quả cầu ném thẳng vào ông ta.
Dù bị bất ngờ nhưng lão nhân này không hề sợ hãi, ông ta liền ngả người lui ra sau tránh né. Muốn ta cút ư, người phải cút chính là các ngươi mới đúng. Lời nói vừa dứt thì chiếc ỷ vân tỏa cũng bị trúng quả cầu mà vỡ nát, nhưng lão nhân lắm mồm kia lại không còn thấy đâu. Biến mất rồi, thì ra lão già này không có bị què chân như mình nghĩ nãy giờ. Nếu mình muốn yên tâm ở lại nơi đây với Tử Ngưng và Khổng Tử thì phải khử lão ta trước. Bộ Kinh Vân nghĩ rồi liền đặt Tử Ngưng xuống. Anh ta nhanh chóng bước xuống cầu thang. Ai ngờ đâu vừa bước xuống đến nơi thì một cảnh tượng choáng ngợp trước mắt hiện ra. Thật là kỳ vĩ quá đi hà. Hiện ra trước mắt Bộ Kinh Vân lúc này không phải là âm ti địa ngục, nhưng khi thấy nó thì làm cho người ta có cảm giác ớn lạnh đến khó tả. Mọi vật xung quanh đều được tạo tác bằng sắt thép với hình dạng hết sức kỳ bí. Ngước mặt nhìn lên, Bộ Kinh Vân thấy trên tường có khắc một hình quái thú đang há mõm nhe răng, nó như muốn nuốt chửng những người dám mạo phạm bước vào nơi này. Những gì đang hiển lộ trước mắt thật là kỳ lạ, Bộ Kinh Vân chưa từng nghĩ rằng trên thế gian lại có một nơi quái đản như thế này. Đang lúc Bộ Kinh Vân bị cảnh tượng trước mặt mình mê hoặc đến ngần tò te thì cánh cửa đá nơi bệ quan tài bỗng nhiên đóng sầm lại, âm thanh lớn làm Bộ Kinh Vân lập tức bừng tỉnh. Hay lắm, để ta đây xem nhà ngươi có phải là tuyệt thế cao thủ hay không. Lão nhân chạy đi lúc này đã hiện thân trở lại, thân thủ của ông ta nhanh lẹ chứng tỏ là dân có nghề. Gặp được y đúng là cơ hội ngàn năm có một, Thiết Sâm Lục Đạo lão phu đúc đã nhiều năm cho đến giờ vẫn chưa có dịp khởi động. Được, đã vậy thì hôm nay ta sẽ lấy ngươi ra làm chuột bạch cho Thiết Sâm Lục Đạo, cũng là để xem oai lực của nó thực sự ra sao. Ở bên dưới Bộ Kinh Vân lúc này đang đập phá rầm rầm, bị nhốt lại anh ta liền dùng trường đánh vào cửa đá nhằm trở lại nơi có Tử Ngưng và Khổng Tử. Người đừng có nên hao phí khí lực làm gì nữa, đó là cánh cửa không thể phá được. Nó được đúc bằng thép tinh luyện, còn cứng hơn và dày hơn cả cách thế thạch nên dù ngươi giãy thế chứ giãy nữa cũng không có ăn thua gì đâu. Nghe lão nhân nói vậy Bộ Kinh Vân nãy giờ đã bực giờ càng thêm bực, anh ta bỏ cánh cửa đó quay người lao tới tấn công lão nhân, tung người lên cao, hai tay của Bộ Kinh Vân quán đầy kình nộ, anh ta lúc này chỉ muốn lột ra lão nhân này. Hay lắm, khí phách và sức bền đều phá, có bản lĩnh như vậy thì hãy qua đây vui đùa đi. Thấy Bộ Kinh Vân lao tới lão nhân liền lấy tay chân khởi động cơ quan. Thiết Sâm Lục Đạo được phát động lập tức có một thanh đao khổng lồ xuất ra chém xuống Bộ Kinh Vân. Ái chà, những cơ quan này quả nhiên không hề đơn giản. Đã chứng kiến nhiều thứ quái đản của lão nhân nãy giờ nên Bộ Kinh Vân không dám khinh suất, lập tức thu chiêu thoái lui ra sau. Nhưng chân Bộ Kinh Vân vừa chạm đất thì bỗng thấy tất cả lại di chuyển. Anh ta cảm giác như đang chuẩn bị phải đón nhận những chiêu thế hiểm ác nhất của tuyệt thế cao thủ sắp xuất ra. Cảnh tượng ngụy dị làm anh ta chưa kịp định thần thì Thiên Sâm Lục Đạo lại tiếp tục phát động thế tấn công. Nhanh đến khó tin lại còn mãnh hiểm, một tấm khiên sắt nhanh như điện ập đến khiến Bộ Kinh Vân chỉ còn biết tung trường ra chặn lấy, nhưng không chỉ có vậy, bốn bề đều có cơ quan tấn công. To be continued.